Sau bữa tiệc mừng, giữa Phượng Hoàng, Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không thể che giấu chuyện tình cảm của mình. Tiệc mừng, đi cùng Phượng Hoàng, vừa kết thúc 999, giữa Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh không thể giấu được. Ing Bao và Lin Go lại lọt vào top hot search. Chuyện xảy ra là họ thực sự đã biến bữa tiệc ăn mừng được cho là để ăn mừng sự thành công của Du Hành cùng Phượng Hoàng, thành tiệc đính hôn của riêng họ. Một trong số họ mặc trang phục thỏ dễ thương, còn người kia là trang phục chó đẹp trai, thoạt nhìn có liên quan đến Ing Bao. Vào ngày đặc biệt 20 tháng 5, họ thậm chí còn bay từ Thượng Hải đến Trùng Khánh, vượt quãng đường 1.669 km, chỉ để thăm ban Ing Bao. Họ thật chu đáo, chỉ cần ở bên nhau, ánh mắt anh sẽ dán chặt vào cô, cho dù anh bảo có yêu cầu quá đáng, anh cũng sẽ làm ngay mà không nói một lời. Hai người lén lút truyền tin khiến người ta nghi ngờ liệu họ có thực sự muốn có một tình yêu, không bao giờ chia tay hay không. Nói rằng hai người này đang cố tình thổi phồng mối quan hệ của họ là vô căn cứ và không có bằng chứng nào cả. Bộ phim này đã phát sóng xong, hai người này cũng đã khá nổi tiếng nên không cần dựa vào sự nổi tiếng này để tăng cường sự hiện diện. Thành thật mà nói, sự nhiệt tình của cư dân mạng đã đủ điên rồ, nhưng các nhân vật chính thực sự còn điên rồ hơn. Vì em mà câu chuyện của anh bắt đầu được viết ra, và em là nữ chính trong câu chuyện của anh. Hiểu rồi, không có vấn đề. Kết quả là mọi người trong khu vực bình luận đều kêu gọi hai người nhanh chóng đến với nhau. Tiếng nói tràn ngập, hãy cùng nhau tấn công vịt. Lin Go, đi nào. Vội vàng vịt. Triệu tỷ, sao chúng ta không nói chuyện một chút? Nếu cảm thấy không thích hợp, chia tay cũng chưa muộn. Họ không chỉ trông giống nhau mà tính cách của họ còn bổ sung cho nhau, khiến họ trở thành một cặp trời sinh. Tất nhiên, cũng có người cảm thấy không hợp nhau, cũng có ý kiến phản đối. Lý do thực ra khá đơn giản, một người luôn có đời sống tình cảm trong sáng kể từ khi ra mắt, không có scandal nào trong khi người kia chưa bao giờ ngừng dính tin đồn, và luôn có nhiều tin đồn khác nhau. Lâm Canh Tân là loại người như vậy. Anh ta chắc chắn thuộc về người sau và không bỏ chạy. Sự nghiệp của anh ấy đang thăng tiến không ngừng, và cứ 2 năm một lần anh ấy lại mang đến cho chúng ta 1 hoặc 2 loạt phim siêu ăn khách, đơn giản là khiến người ta chóng mặt. Nhắc đến những bộ phim truyền hình đẹp mắt như The Legend of Chu Treo và Bubu Trinh Xin, chúng thực sự nối tiếp nhau, khiến người ta không thể ngừng xem. Mỗi bộ phim đều có sức hấp dẫn riêng khiến người xem thích thú. Những thứ mà người khác phải vất vả mới có được đối với anh lại rất dễ dàng, chỉ cần giơ tay vào miệng là có thể có được. Đúng, anh ấy là một người như vậy trong vòng tròn, anh ấy sống một cuộc sống thoải mái và không gò bó nhất. Tôi không đòi hỏi gì, cũng không phải đòi hỏi gì cả. Tôi chỉ yêu bản thân mình và sống một cuộc sống thoải mái. Giờ tôi chỉ muốn được ngủ ngon và có một giấc ngủ thật ngon. Đó là những gì anh ấy đã nói và đó là cách anh ấy hành động. Các diễn viên khác đang bận rộn nâng cao kỹ năng diễn xuất, không ngừng thử sức với nhiều vai diễn khác nhau và đóng nhiều phim, nhưng anh ấy thì khác. Anh ấy chỉ đóng một bộ phim mỗi năm, anh ấy rất bình tĩnh, thời gian còn lại dành cho chuyện tình cảm hoặc những vụ bê bối. Có tin đồn rằng Chu Đông Vũ có thể đã gọi điện cho anh ấy, và dường như giữa hai người đã nảy sinh một số tia lửa. Khi diễn cùng Giang Mộng Khiết, tôi nhập tâm vào cảnh đó đến mức không ngờ rằng những cảm xúc trong cảnh đó lại lan sang cả đời thực. Thật sự rất tuyệt vời. Lúc đó hai người yêu nhau, thật sự có rất nhiều phấn khởi. Mọi người đều rất lạc quan và chúc phúc cho họ. Thật tiếc là cuối cùng chúng ta không thể đến được với nhau, thực sự rất đáng tiếc. Sun Y cũng quen nhau qua diễn xuất, cả hai nhiều lần bị chụp ảnh về nhà cùng nhau nhưng đáng tiếc mối quan hệ này không kéo dài được lâu. Sau đó đến lượt Vương Lập Khôn, sự xuất hiện của cô từng khiến mọi người cảm thấy lần này Neptune thực sự đã giành được chút quyền kiểm soát. Hai người nhiều lần bị chụp ảnh đi chơi cùng nhau, thậm chí còn có tin đồn đã gặp bố mẹ và mua phòng cưới để kết hôn. Khi hai người ở bên nhau, có cảm giác như họ đã quyết tâm kết hôn.
Rõ ràng là họ đang gấp rút kết hôn. Thật sự rất bất ngờ, không ngờ vào năm 2019, Vương Lập Khôn lại bất ngờ bị lộ tin kết hôn. Hơn nữa, chồng cô không phải là chó rừng như mọi người đoán mà là một đại gia. Không ngờ sự việc này bỗng lan truyền, hóa ra hai người cũng đã chia tay. Được rồi, để tôi viết lại đoạn này cho bạn. Chúng ta gần như đã nói về những thứ bên trong vòng kết nối của mình. Bây giờ chúng ta phải nói về những thứ bên ngoài vòng kết nối của mình. Hãy nói về người mẫu hoặc những người nổi tiếng trên mạng. Một người thực sự mạnh mẽ giống như đi giữa hàng ngàn bông hoa đang nở rộ, thậm chí một chiếc lá cũng có thể chạm vào chúng. Thật là đáng ngưỡng mộ và ngưỡng mộ. Không giống như một số người có lịch sử tình yêu phong phú, Ngân khá kín đáo trong các mối quan hệ. Cô ấy rất chuyên nghiệp và không bao giờ dành thời gian để nói về tình yêu. Cô ấy luôn cảm thấy đó là sự lãng phí cuộc sống. Từ khi ra mắt đến nay, cô gần như không có tin đồn gì, chỉ công khai hai bạn tình nên khá kín tiếng. Anh Chen Xiao cũng là một nhân vật, họ quen nhau từ khi quay bộ phim Huyền thoại Lưu Chân. Khi sự hợp tác của họ ngày càng sâu sắc, mối quan hệ của họ ngày càng bền chặt hơn. Mặc trang phục cặp đôi là một cách tuyệt vời để thể hiện tình cảm của bạn. Ngay khi mặc vào, bạn sẽ cảm nhận được ngay bầu không khí ngọt ngào của mình. Chọn phong cách phù hợp không chỉ thể hiện cá tính của bạn mà còn nâng cao mối quan hệ của bạn. Nó thực sự giết chết hai con chim bằng một hòn đá. Vì vậy, hãy nhanh tay tìm cho mình những bộ đồ đôi phù hợp và mặc cùng nhau nhé. Các cặp đôi cùng nhau đội mũ đôi để thể hiện tình yêu ngọt ngào. Những hành động nhỏ đơn giản cũng có thể khiến mọi người cảm nhận được sự thân mật, hạnh phúc của nhau. Khi tôi chưa thể ngừng uống rượu thì đột nhiên có chuyện xảy ra. Chen Xiao kết hôn với Chen Yanxi và công khai nói rằng giữa anh và Ying Bao không có mối quan hệ nào. Người thứ hai phải kể đến cú hích lớn Feng Sao Feng. Lần này không giống như mối tình trước, kết thúc vội vàng. Lần này, hai người kết hôn và có đứa con nhỏ của riêng mình. Mặc dù tất cả chúng ta đều muốn tiếp tục đi tiếp, nhưng vì nhiều lý do khác nhau mà chúng ta không thể cùng nhau đi đến cuối cùng. May mắn thay, họ đều là những người nhạy cảm và cư xử phù hợp. Than ôi, hối hận cũng chẳng ích gì. Cô ấy đã gắn bó với Lin Gâu từ lâu trong lòng mọi người. Mặc dù Lâm Canh Tân và Triệu Lệ Dĩnh sống hai cuộc đời khác nhau, một người làm việc chăm chỉ vì sự nghiệp, một người bình dị hơn. Dù có một số người không mấy lạc quan về họ và cho rằng họ không hợp nhau, nhưng nhìn chung, hầu hết mọi người vẫn ủng hộ việc họ ở bên nhau. Điều tôi muốn nói là hôn nhân cuối cùng là tùy thuộc vào họ. Nếu họ thực sự quyết định ở bên nhau, tôi không nghĩ ngay cả gia đình cũng không thể ngăn cản họ.